mình lên giải quyết cái này trước khi chúng ta tay. Xem ra cái bàn bếp này vẫn chưa ổn. Chắc mình sẽ phải sửa sang lại thêm chút nữa để cho chỗ nấu ăn được đảm bảo vệ sinh, không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Điều quan trọng nhất bây giờ là mình phải tìm được việc làm. Chỗ này ở cách chợ và khu dân cư khá xa. Nếu mình chỉ đi bộ thì rất khó tìm việc. Sau này đi làm cũng bất tiện. Anh Vũ cho mình 15 triệu để trang trải cuộc sống. Mình sẽ dùng một phần để mua một chiếc xe máy cũ. Không cần đẹp, chỉ cần máy móc ổn định, tiết kiệm xăng là được. Có phương tiện rồi thì sau này mình mới có thể chủ động đi tìm việc và lo cho cuộc sống lâu dài.
Đúng rồi. Em cần xe gì? Em đang muốn mua một cái xe nữ để em đi làm ấy. Tầm tiền khoảng bao nhiêu? Em mới đi khoảng 8 triệu thôi. 8 triệu. 8 triệu anh có con này đây. Con này vỏ nó hơi xấu một tí nhưng mà máy móc thì chạy ok, anh vừa làm bảo dưỡng phanh máy hết rồi. Đấy, em xem con này có được không? Đúng rồi. Em thấy có vẻ là xe nam của ông anh. Em đi cái ở trong này sắp đặt còn ở ngoài. cái xe này hả anh? Xe đấy á? Xe đấy cũng tầm tiền đấy. Con này anh cũng mới làm bảo dưỡng rồi, nó hơi sâu. Này Mà em thích thì anh để lại cho con này. em thấy em đi con này. Anh ơi cho em chạy thử được không ạ? Được, đây em đội mũ vào xong là chạy thử xung quanh. Vâng. Anh cứ chạy thử đi xem nếu mà ok thì về anh để lại nha. Vâng. Thế thì cho em đi thử. Có mày một đâu vào cái trường em cầm con ra đây ngồi. Xe đi ổn không em? Xe chạy được anh ạ. Nhưng mà em đi em thấy cái ga ở đầu ấy nó cứ rung rung. Anh chỉ lại của em với. Thế thì anh chỉnh lại cho em. Tháo ra rồi nắp vào Anh đấy sửa rồi. xong rồi thì cho em rồi đấy. Thôi bỏ ra đây đã. Đã Đã tháo rồi nắp vào được gì đúng không? Đấy tháo rồi để đứng nhẹ. Nhẹ bớt đi tí nào hay đi đấy. Chuột nó làm tổ đây được thì lấy hết rồi. Xe chú không đi đến mà sao chuột Đâu cái xe này là mua lại chứ không phải của nhà người ta để cùng. Anh kiểm tra kỹ hộ em. Nhưng mà để Cái này à? Mới mua lại. Nếu mà em lấy để nó tay vào những cạnh trên nó có đi lại bằng dầu. Phải tháo ấy. Đây em kiểm tra giấy tờ đi. đã tuổi gì cả. Đúng không? Tháo nhanh thì thợ nó còn giờ đến. Bảo rồi tháo đi. Của mày đến mai nó xong đâu của ông nó tháo xong vệ sinh sạch sẽ này nó làm chứ. Đúng rồi. Đang tốt. Đấy nói. Đây anh ơi, em gửi ạ. Ok anh nhận rồi nhé. Đây để lát xe. Chúc em đi tốt dùng bền nhé. Dạ vâng, em bảo anh nhé. Lần sau qua ủng hộ anh tiếp nhé. Vâng, em chào anh, em về đấy ạ. Ok.
năm làm điều dưỡng ở Nhật. Tôi không biết ở nơi này có tìm được với mình hay không. Nhưng trước khi tôi tìm được công việc phù hợp đúng với chuyên môn của mình, tôi sẵn sàng làm bất cứ việc gì lương thiện để có thu nhập. Bà ơi, bà bị làm sao đấy? Bà ơi, bà bị làm sao đấy bà? Bà có nghe thấy cháu nói không? Bà ơi, bà có mở mắt ra để nhìn cháu này. Bà ơi, bà bị sao đấy? Bà bị chóng mặt à? Thế bây giờ bà thế nào rồi? Bà mệt lắm, bà Thế để cháu đỡ bà. Bà chóng mặt lắm không? Bà ơi, bây giờ bà thế nào rồi ạ? bà khó chịu lắm, bà Thế khó ạ? thở, Vâng. bà mệt lắm. Cả mà sáng bà chưa ăn khả năng hạ huyết tủ. Bà đi thế này trời nắng này mà sáng bà chưa ăn. Thế bà đợi cháu tí nhá, để cháu gọi điện cho trạm y tế ở gần đây đã. Alo ạ? Vâng chị ơi, em có một bà cụ, chỗ em có một bà cụ tầm khoảng 80 tuổi ấy, bà đang đi thì bị ngã, kiểu bị đau đầu chóng mặt này, khó thở, như kiểu bị tụt huyết áp ấy chị ạ. Dạ vâng. Vâng. Vâng ạ, thế tí chị sang giúp em nhá. Vâng ạ. Vâng rồi, em chào chị ạ. Bà đỡ hơn chưa bà? Dễ chịu một tí rồi. Thế bà có khát mùi được không? Cháu lấy nước cho bà uống nhá. Được rồi. Vâng. Cháu cho bà ngủ. Vâng, thế bà ngồi đợi cháu tí. Đây bà ơi, đây bà uống đi. Bà uống nữa đi ạ. Nhà cháu cũng ở gần đây ấy. Thế cháu đưa bà về nhà cháu nghỉ, xong là đợi tí nữa trạm y tế đến cho bà nhá. Cho bà đây. Thế để cháu đỡ bà dậy. Bà đợi cháu tí. Bà ôm nhẹ vào cháu nhé. Cháu sẽ đi chậm thôi. Đi vào đây bà. Đây nhà cháu ở đây đã.
đến đây ạ. Đây bà ơi, cháu đỡ bà nằm đây nghỉ nhé. Dạ. Bà cứ nghỉ đi nhé, đợi cháu. Bà ơi, rồi để cháu kiểm tra huyết áp cho bà nhé. Bà cởi giúp cháu cái áo cho bà đấy. Được. Bà ơi, bà có chịu ở bà? Bà khó chịu lắm. Vâng. Thế bà để cháu đo huyết áp cho bà nhé. Ừ, cháu đau đây. Vâng. Bà ơi, bà bị tụt huyết áp rồi. Nào, bà bị chóng mặt. Bà có hay bị thế này không? Có. Thế Là à? bà bị luôn. Vâng. Bà ơi, cháu đo này huyết áp của bà bị tụt rồi. Bây giờ bà cứ nằm đây nghỉ ngơi thêm một lúc nữa nhá. Bà cố ngồi dậy làm việc. Cháu đi pha cho bà ít nước gừng để bà uống nhá. Bà nằm đây nghỉ ngơi đợi cháu tí nhá. Bà ơi, cháu pha được nước gừng rồi. Để cháu đỡ bà ngồi dậy bà uống nhá. Bà dịch lên đây bà tựa. Đây bà ơi, bà uống đi. Bà uống nữa đi bà. Bà dễ chịu quá rồi, bà uống cái nước gừng dễ chịu quá rồi. Bà cảm ơn cháu nhé. Cháu như là người đi đường thôi, thì sao mà cháu lại giúp đỡ bà thế? Nếu không có cháu bây giờ bà thật sự bảo đẹp biết bao giờ, nằm đến bao giờ như vậy. Lúc bà tỉnh táo như này bà thấy cảm ơn cháu. Vâng. Thật sự là cháu quá là nhiệt tình mà. Bà cảm ơn nhiều nhá. Bây giờ thật sự là nếu không có cháu thì bà cũng chẳng biết. Bà chả biết nằm đến bao giờ mà cả con cái thì ở xa cũng chả về được. Bà đừng nói vậy. Ai gặp người bị nạn thì cũng giúp đỡ thôi bà. Thế cháu làm ở bệnh viện à? Dạ không, trước cháu làm điều dưỡng ở bên Nhật. Nhưng cháu mới trở về quê, cháu đang đi tìm việc bà ạ. Thì cháu đi rộng rãi quá, nhà một mình ở đây à? Rộng nhà rộng thế. Vâng, cháu mới về đây nên cháu đang ở đây một mình. Thầy đỡ cho bà.
của anh Vũ ấy ạ. Vâng, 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 chị đến rồi, thế để em ra đón chị. Vâng ạ. Bà ơi, bà ngồi đây nghỉ nhá. Đến rồi ạ? Em bà đang nằm nghỉ ở trong nhà chị ạ. Để chị tên này. Đây, chị đi vào đây ạ. Đây bà phụ ốm chị. Cho bà. Thế bà tình bà như nào rồi, bà đỡ chưa? Ta cũng dễ chịu và uống tí nước gừng là sẽ dễ chịu. Em đo huyết áp cho bà rồi chị ạ. Bà bị tụt huyết áp rồi thì em pha nước gừng cho bà uống rồi. Thế bà uống là bà thấy đỡ chưa bà? Bà cũng dễ chịu rồi. Thế để cháu kiểm tra lại cho bà nhá. Bác sĩ đang nóng lắm. Huyết của bà hơi thấp thì cháu kiểm tra tim phổi cho bà. Chắc là sáng bà đi và chưa sáng nên huyết của bà hơi tụt thôi, để cho cháu dẫn truyền cho bà xem. Bà nằm lên bà. Đấy, cháu cắm truyền cho bà rồi đấy, bà nằm nghỉ một lúc rồi là sẽ tỉnh táo lại thôi ạ. Em cứ theo dõi với bà nhé. Nếu mà bà mà có khó thở ấy thì em đưa lên trạm y tế. Dạ vâng ạ. Chị về ạ? Cháu đi về thôi. Cảm ơn cháu nhé. Em cảm ơn chị nhé. Bà thấy thế nào rồi bà? Bạn thì đỡ rồi. Bây giờ cháu đang đi tìm việc à? Vâng, nhưng mà chắc hôm nay cháu sẽ không đi nữa. Cháu sẽ tìm được. Bà thấy cháu rất chi là ngoan, rất chi là tốt. Sau khi bà khỏe nha, bà giới thiệu cho một người. Là ai vậy bà? Bí mật khi nào mà bà khỏe lên thì bà sẽ dẫn người ấy đến với cháu. Thế ạ.
Có nhỉ? Ôi, khả năng đủ rồi. Mình về nghỉ ngơi thôi. Em ơi, nghe báo lên mày. Năm sáu cơ. Đây. Có tiền cân băng em? Băng của anh chỉ có 10.000 đây. Ok. Rồi, anh xin nhá. Mai có nhẹ thở đến nhá. À Vũ. Mấy nay bận quá. Hôm nay tôi lấy được 2 bao măng vừa bán xong.
Ghé qua quán đâu một chút. Ngồi đây tôi lấy bia cho. Ok. Đâu đưa thôi qua cho. Ngồi cho mát. Tôi lấy bia cho ông. Vào đây uống cho mát. Từ lúc tao vào đến giờ tao thấy mày cứ nhìn tao mãi vậy. Có chuyện gì à? Tao có chuyện muốn nói. Nhưng mà nghe xong mày phải bình tĩnh. Chuyện gì mà nghiêm trọng đấy? Dạo này mày có sang bên nhà cũ cuối bạn không? Có. Tao đang cho một người quen ở tạm. Người đấy tên Luyến đúng không? Sao mày biết? Nhưng mà thằng Trung nó uống bia ở đây nó nhắc tên mày. Trung nói gì? Mày cứ nói đi. Trung có phải chồng của Luyến phải không? Đúng. Tôi thấy Trung có ảnh của ông với Luyến trong điện thoại. Đường đi giờ giấc nước bước của ông, nó bảo là sẽ cho ông một trận. Chúng có làm gì không? Tao thấy rằng Trung bảo hai đứa tiếp tục theo dõi. Tao nghe thấy tên mày nên tao mới nhớ. Thời gian này mày cẩn thận nhé. Cảm ơn mày đã báo nhé. Tao với mày chơi với nhau từ nhỏ. Biết chuyện mà không nói, sau này xảy ra chuyện gì tao lại ân hận. Chuyện này mày đừng kể với ai nhé. Đặc biệt là mày đừng để cho chúng biết mày nói với tao. Tao hiểu. Nên mày đừng tìm đến chúng nó. Có gì mày báo cho người có trách nhiệm. Ok, tao biết phải làm gì. Chúng không chỉ theo dõi Luyến, chúng bắt đầu đã để ý đến mình. Nếu mình tiếp tục gặp cô ấy mỗi ngày thì chúng sẽ làm khó cô ấy. Nhưng nếu mình càng tránh mặt thì Luyến không biết mình gặp nguy hiểm. Trước mắt mình nên hạn chế sang nhà Luyến trước đã. Mình nên giải quyết chuyện này trước khi bọn chúng ra tay.